Và tôi cùng bạn thân xuyên vào sách. Cô ấy trở thành chim hoàng yến của thái tử trong giới kinh đô. Tôi trở thành thư ký. Cô ấy khóc lóc đòi thái tử trong giới kinh đô đi cùng. Thái tử lạnh lùng bảo tôi đuổi cô ấy đi. Tôi quay lưng và ném một thẻ 5 triệu vào trước mặt cô ấy. Bạn thân vui vẻ rời đi. Vài phút sau, tài khoản của tôi thêm 2,5 triệu. Thư ký Giang, tôi muốn gặp Mạc Trân. Nhanh lên, đừng làm trễ việc của tôi. Cô chịu được sao? Sếp, tiểu thư Liễu Như Yên lại đến rồi. Cô ấy đang rất không vui. Cứ la hét đòi gặp anh. Cô đi đuổi cô ấy đi. Đây là 5 triệu. Sếp bảo cô đừng làm phiền anh ấy. Đừng nghĩ cô là thư ký của anh ấy thì giỏi. Anh ấy yêu tôi. Hừ. Nói rồi, cô ấy chớp mắt với tôi. Xoay người đi mất. Thật ghen tị, cô ấy không cần làm việc. Không lâu sau, tôi và bạn thân xuyên vào cuốn tiểu thuyết này. Tôi trở thành thư ký của thái tử trong giới kim tệ. Một trong những nhiệm vụ của tôi là quản lý lồng chim của anh ấy. Vì anh ấy nuôi quá nhiều người thay thế cho Bạch Nguyệt Quang. Có tận 5 người. Nhưng vì anh ấy là nam chính, nên những chim hoàng yến ấy chỉ được nuôi thôi. Anh ấy chỉ thỉnh thoảng ghé thăm một chút, không cần phải có quan hệ. Vì vậy tôi đã giới thiệu bạn thân cho thái tử. Kỹ thuật trang điểm của bạn tôi sau này vô cùng xuất sắc. Cô ấy trang điểm giống hệt Bạch Nguyệt Quang của thái tử. Thái tử nhìn bạn tôi, ánh mắt lập tức thay đổi. Sau đó, nhà cửa, xe cộ, thẻ liên tục được gửi đến. Ai hiểu được sau khi xuyên sách công việc lương cao lại dễ kiếm đến vậy. Bạn thân nghỉ một thời gian. Ngày ngày nhỏ mắt, giả bộ buồn bã, giả vờ không vui. Sau đó, khi tiết kiệm đủ tiền, cô ấy định bỏ việc. Cô ấy làm việc kiểu gì cũng không kiên định. Không thể lâu dài. Tại sao lại bỏ việc? Cách nghĩ này rất nguy hiểm. Trong tiểu thuyết nữ chính mới có thể chủ động từ chối nam chính. Nếu cô ấy bỏ việc, thái tử sẽ nhanh chóng nhận ra cô ấy mới là tình yêu đích thực của anh ấy. Cô sẽ bị ép yêu mất. Cô nhìn đi, cả phòng toàn là đồ trắng. Trông như thể có ai đó vừa mất cha mẹ. Tôi muốn ra ngoài đi nhảy. Kết quả vừa ra ngoài, vệ sĩ lại phải đi theo. Tôi sắp bị ép chết rồi. Chúng tôi nghĩ ra một cách, là để thái tử chủ động nói chia tay. Vì vậy bạn thân thường xuyên đi tìm anh ấy gây chuyện. Anh ấy tất nhiên là rất không kiên nhẫn. Liễu Như Yên, hãy nhận thức rõ thân phận của cô. Cô mãi mãi cũng không bằng một ngón tay của sĩ sĩ. Anh ấy sẽ không bao giờ giống như một bà vợ ồn ào mà vứt bỏ những trò nhỏ của cô đâu. Cô nghĩ tôi sẽ mắc bẫy à? Mỗi lần thái tử đều bảo tôi đuổi cô ấy đi. Nhưng với những chim hoàng yến khác, tôi sẽ đe dọa họ. Nếu dám gây chuyện, tôi sẽ la mắng họ. Nhưng khi bạn thân đến, tôi chỉ cần dùng tiền, thẻ, xe cộ, nhà cửa để đuổi cô ấy đi. Dù sao anh ấy cũng phải chia cho tôi một nửa. Vài ngày sau, thái tử đột nhiên gọi tôi lại và bảo tôi sắp xếp. Tối nay tôi sẽ ăn tối với Liễu Như Yên. Nhớ đuổi những chim hoàng yến khác đi. Tôi đáp lại, được rồi. Rồi tôi ra ngoài, phát mỗi người 1 triệu. Những chim hoàng yến đó lập tức tản ra. Bạn thân nhìn tôi rồi gửi tin nhắn. Vừa hút trà sữa vừa nói, cô ấy mời tôi ăn cơm làm gì vậy? Không phải muốn ngủ với tôi chứ? Cái đó là giá khác đấy. Bạch Nguyệt Quang của cô ấy chuẩn bị về nước rồi. Lúc đó tôi sẽ thất nghiệp mất. Tôi biết bên cạnh con trai của nhà kim tệ cũng thiếu người thay thế. Với kỹ thuật trang điểm của chúng ta cũng có thể đi ứng tuyển. Không, tôi không làm thay thế nữa. Chán quá đi. Có vị trí nào khác không? Con trai nhà kim tệ này thích vứt đồ lung tung. Thật là thiếu văn hóa. Toàn là vàng bạc châu báu quý giá, nhận kim cương các kiểu. Cuối cùng tôi chỉ muốn nói năm mới sắp đến rồi. Lái xe về nhà có mặt mũi. Đừng quên lên mạng xem. Và lại cùng bạn thân xuyên vào sách. Để có công việc lương cao. Chúng tôi làm việc chính là thay thế Bạch Nguyệt Quang. Hôm đó, Bạch Nguyệt Quang của thái tử vừa về nước. Chúng tôi liền mang theo tiền chia tay đắt đỏ. Đi đến con trai nhà kim tệ để làm thay thế. Tôi làm bảo mẫu. Cô làm chim hoàng yến. Nhìn vào mắt nhau. Gặp được người phù hợp. Lần này có thể kiếm thêm một khoản nữa. Hôm sau, bạn vừa đối diện thái tử.
Tôi đứng sau thái tử, sẵn sàng nghe lệnh. Cô là người giống Sĩ Sĩ nhất. Vì vậy kiếp này cô không thể có anh ấy. Tôi không muốn khi anh ấy trở về, có ai phá hoại tình cảm của chúng tôi. Tôi phải rời khỏi kiếp này. Nói xong, anh ấy nhìn tôi cầu cứu. Dù sao chúng tôi cũng chuẩn bị đi đến con trai nhà Kim Tệ. Tôi gật đầu, ra hiệu cho anh ấy đồng ý. Bạn thân gật đầu rơi lệ. Thái tử đẩy một thẻ qua. Đây là tiền chia tay. Bạn thân lập tức nở nụ cười. Sau đó lại ngay lập tức hạ môi xuống, lộ ra vẻ mặt buồn bã. Trên đường tiễn thái tử về, anh ấy mệt mỏi ờn trán. Giám đốc Giang, sao tôi cảm thấy có gì đó không ổn vậy? Không có gì không ổn đâu, ông chủ à. Lúc nào tôi cũng cảm thấy mình hơi ngu ngốc. Cô có cảm giác này không? Không có đâu, trời ạ. Anh ấy sắp có đầu óc rồi. Phải ngừng anh ấy lại. Ông chủ thông minh và tài giỏi. Tại thương trường, chẳng ai có thể địch lại. Dẫn dắt công ty chúng ta vào top 50 thế giới. Ông chủ, ngài là thần tượng của tôi. Tôi không thể để ngài tự hạ thấp mình như vậy. Nhưng tại sao tôi lại phải đưa tiền cho những người phụ nữ đó chứ? Tôi đâu có làm gì đâu. Hề hề, đây là yêu cầu của kịch bản mà. Ông chủ bá đạo sao lại không có chim hoàng yến chứ? Biết không, tình hình việc làm hiện nay khó khăn thế nào không? Có nhiều chim hoàng yến thì cũng sẽ có nhiều vị trí bảo vệ, bảo mẫu, thư ký hơn đấy. Ông chủ, vì ngài có thể cho họ tất cả. Họ đều đã yêu rồi. Vì vậy ngài chỉ cần đưa tiền là được. Xe dừng vững trước nhà anh ấy. Tôi mở cửa xe cho anh ấy. Anh ấy liếc nhìn tôi, rồi nhìn lên bầu trời. Muộn thế này sao em lại đến đây? Hôm nay anh ấy không chỉ sẽ có đầu óc, mà còn có cả đôi mắt. Trước đây anh ấy không quan tâm đến tôi. Anh ấy có thể dễ dàng tức giận và lái xe đi mất. Giống như là không nhìn thấy tôi gọi taxi. Anh ấy đã lái xe của tôi đi rồi. Ngày mai tôi sẽ lái xe khác. Cảm ơn ông chủ. Ngày hôm sau, cuối tuần, tôi và bạn thân đi dạo vài giờ. Cuối cùng chúng tôi đợi được kim tệ của Bạch Nguyệt Quang. Chàng trai thứ hai của nữ chính Bạch Sĩ Sĩ. Chàng trai tình cảm thứ hai, nhiều lần có cơ hội tiến thêm với nữ chính. Vì giữ phép lịch sự, anh ấy đã bỏ lỡ cơ hội. Lần này tôi mặc váy trắng, trang điểm thành Bạch Nguyệt Quang. Tôi giả vờ không nhìn đường, đâm phải anh ấy. Tôi ngẩng đầu lên, nhìn anh ấy với ánh mắt đầy tình cảm. Sĩ Sĩ, anh bồ. Anh không phải là Sĩ Sĩ. Anh ấy không thô lỗ như vậy. Tôi đẩy tay anh ấy và định đi. Nhưng anh ấy lập tức nắm lấy tay tôi. Phụ nữ, đừng rời xa tôi. Đừng làm vậy. 1 triệu mỗi tháng, làm chim hoàng yến của tôi. Đừng dùng tiền bẩn của anh mà làm nhục tôi. Tôi không phải là người như vậy. 2 triệu. Tôi không yêu tiền của anh. Tôi yêu anh ngay từ cái nhìn đầu tiên. Ngoài tình yêu, tôi có thể cho anh tất cả. Tôi nhìn anh ấy trong sự đau buồn, chảy 2 dòng lệ trong suốt. Sắp xếp anh ấy xong. Thưa ngài, có chuyện gì vậy? Tôi rất bận, không có thời gian ở cùng ngài. Tôi vẫn chưa biết gọi ngài là gì. Ngoài ra, tôi muốn có một bảo mẫu, có được không?